Trong 2 video trước, chúng ta đã nói về việc sau 2 ngày được dì chăm sóc, tâm trạng của những đứa trẻ cũng đã tốt hơn rất nhiều. Mặc dù cuộc sống có phần khó khăn, nhưng nhìn chung không còn nhiều mâu thuẫn như trước. Trong thời gian này, dì còn dạy bọn trẻ học chữ. Đối với những đứa trẻ sống lâu năm trong núi sâu, cơ hội này là vô cùng hiếm có. Hôm qua, để kiếm sống cho cả gia đình, dì lại ra ngoài làm việc. Tuy nhiên, lần này tiền kiếm được không nhiều bằng lần trước. Mặc dù ít hơn lần trước rất nhiều, nhưng nhìn chung vẫn là rất tốt rồi. Kể từ khi Tata và Hin đi, cả gia đình đều phải dựa vào một mình dì xoay sở. Về tình trạng hiện tại của gia đình, một số cư dân mạng cho rằng dì có lỗi. Nhưng dù sao đi nữa, dì cũng có ý tốt. Hôm nay đã là ngày thứ 7 Tata rời nhà, nhưng vẫn chưa thấy dấu hiệu quay về. Vì số tiền kiếm được từ việc làm hôm qua quá ít, hoàn toàn không đủ chi tiêu cho cả gia đình. Sáng sớm hôm nay, dì lại tiếp tục đi tìm việc. Để giảm bớt gánh nặng cho bà nội, con gái út cũng đi cùng. Nhìn 4 bóng người đi trên dãy núi bát ngát này, cảnh tượng trông thật tiêu điều. So với trước đây, lần này 3 đứa trẻ trông có vẻ mệt mỏi. Không biết có phải do mệt mỏi 2 ngày nay hay là nhớ cha của mình. Thời thơ ấu, mỗi khi đến mùa nông bận rộn, chúng ta cũng được cha mẹ dẫn ra đồng làm việc. Nhưng ít nhất chúng ta có cha mẹ ở bên, còn chúng thì hoàn toàn ngược lại. Vì xe của gia đình đã bị Tata lái đi, mỗi lần đi làm chỉ có thể đứng bên đường đón xe. Để tránh công cốc, dì đã liên hệ trước với nơi làm việc. Có thể thấy trong suốt quá trình, con gái lớn hôm nay tâm trạng không được tốt, và dì cũng nặng trĩu tâm sự. Hôm nay, thời gian chờ xe lâu hơn hôm qua. Mặc dù đây là con đường duy nhất đi đến thị trấn, nhưng buổi sáng không có nhiều xe. Sau hơn 10 phút, một chiếc ô tô màu đen từ từ lái tới từ xa. Dì vội vàng giơ tay chặn lại. Có thể thấy những chiếc xe ở địa phương này đều tương đối cũ, ít nhất là kiểu dáng từ 10 mấy năm trước. Mặc dù nền kinh tế Iran chưa phát triển, nhưng số lượng ô tô sở hữu lại nằm trong những nước dẫn đầu thế giới. Cứ 4 người thì có một chiếc xe, điều này có bất ngờ không? Sau khi lên xe, 4 người bắt đầu hành trình làm việc hôm nay. Vẫn là con đường quen thuộc, khu vực miền núi Iran vào mùa thu trông thật hoang vắng và nghèo khó. Trên một số ngọn núi còn rải rác những ngôi làng lớn nhỏ. Thực ra ở Iran, một số người chăn nuôi phải sống trong núi sâu quanh năm để chăn thả dê. Cũng có một số trường hợp đặc biệt là những gia đình nghèo khó sẽ chọn dựng nhà trong núi sâu. Tình huống này không hề hiếm gặp. Trên đường đi, bên trong xe im lặng vô cùng, chỉ còn lại tiếng động cơ gầm rú. Có lẽ sau những gì đã xảy ra mấy ngày nay, những đứa trẻ cũng biết cha đã rời bỏ gia đình này, và cuộc sống sau này có lẽ đều cần sự chăm sóc của dì. Nhìn ra ngoài cửa sổ, những ngọn núi hoang vu nối tiếp nhau, cũng giống như tâm trạng của chúng. Có lẽ những đứa trẻ đã sớm nhớ cha rồi, nhưng không dám nói với dì. Dù sao trước đây cả gia đình đã xảy ra nhiều chuyện. Đối với cuộc sống sau này của chúng, không ai biết sẽ như thế nào. Sau hơn 1 giờ đồng hồ, họ đến một nơi tương đối bằng phẳng, nhưng vẫn có thể nhìn thấy những ngọn núi ở xa. Đây cũng là nơi làm việc đầu tiên. Vì tiền công ở vườn nho hôm qua quá thấp, dì chỉ có thể chọn đến đây làm việc. Mặc dù công việc vất vả hơn, nhưng thu nhập cũng tạm ổn. Đến nơi, 3 đứa trẻ ngồi nghỉ một bên, dì bắt đầu công việc bận rộn của ngày hôm nay. Trong suốt quá trình, dì làm việc rất chăm chỉ, nhưng đối với loại lao động chân tay này, công việc không hề dễ dàng. Có lẽ dì trước đây chưa từng làm việc đồng áng. Hơn nữa, trong các video trước có thể thấy dì từng được giáo dục cao, nếu không đã không thể dạy bọn trẻ học chữ. Thực ra ở Iran, tỷ lệ phụ nữ được giáo dục rất cao. Nhưng ở một số khu vực miền núi, tỷ lệ phụ nữ trẻ biết chữ lại thấp. Điều này có liên quan trực tiếp đến môi trường sống của họ. Lúc này, ở một bên khác, 3 đứa trẻ vẫn ngồi yên. Hôm nay không biết tại sao chúng không đến giúp đỡ làm việc. Có lẽ dì thương các con,
không muốn chúng làm những công việc nặng nhọc này. Cũng giống như chúng ta, dù mình có khổ và mệt đến mấy, cũng không muốn thấy con mình khó khăn, vất vả. Không lâu sau, có lẽ vì thương dì, ba đứa trẻ bắt đầu bận rộn và giúp dì làm việc. Có lẽ đối với bọn trẻ, chúng chỉ muốn tìm kiếm một chút niềm vui trong đó. Nhưng dù vậy, dì cũng cảm thấy an ủi vô cùng. Trong lúc đó, con gái út cũng làm có vẻ giống người lớn, vẫn ngoan ngoãn và đáng yêu như vậy. Khi Hin còn ở nhà, con gái út cũng rất thích đi theo cô bé. Sau hơn nửa ngày bận rộn, lúc này mặt trời cũng sắp lặn. Vì bà nội vẫn ở nhà, dì chỉ có thể chọn kết thúc công việc hôm nay. Vẫn là người chủ nông trại của 2 ngày trước, làm việc ở đây, tiền công đều được thanh toán hàng ngày. Rất phù hợp với hoàn cảnh sống của dì. So với hôm qua, thu nhập hôm nay tạm ổn, tổng cộng được 700.000 rial Iran. Có lẽ người chủ thương 3 đứa trẻ này, nên tiền công mới cho nhiều hơn một chút. Sau khi lên xe, mấy người bắt đầu vội vã về nhà. Dọc đường mua một số nhu yếu phẩm, từ đây có thể thấy nơi này trông nhộn nhịp hơn một chút. Bên cạnh còn có một số quán ăn và nhà trọ, nhưng trên đường không có nhiều xe. Trong mắt chúng ta, nơi này vẫn hoang vắng như vậy. Khi chiếc xe chạy nhanh, các tòa nhà bên đường cũng ngày càng ít đi. Suốt chặng đường, bên trong xe im lặng tuyệt đối. Lúc này, cả bọn trẻ và dì đều đã mệt. Sau mấy ngày vất vả này, dì cũng kiệt sức. Nhưng vì cuộc sống của cả gia đình, dì chỉ có thể tiếp tục cố gắng. Về việc Tata liệu có quay về hay không, hiện tại vẫn là một ẩn số. Sau hơn 1 giờ di chuyển, mấy người cuối cùng cũng về đến nhà. Lúc này, con gái út cũng đã mệt, nằm trên người dì ngủ say. Về đến nhà, dì đặt con gái út lên thảm, bắt đầu chia đồ ăn vặt cho các con. So với mấy ngày trước, đồ ăn vặt hôm nay không có nhiều, đa phần là nhu yếu phẩm. Dù sao cuộc sống sau này đều phải dựa vào một mình dì chỉ có thể tiết kiệm một chút. Đây cũng là việc bất đắc dĩ. Sau khi nghỉ ngơi một lát, dì lại bắt đầu bận rộn. Cả nhà vẫn chưa ăn tối. So với hôm qua, hôm nay cũng không có thịt gà, toàn bộ là rau củ. Sau khi chảo nóng, dì cho đậu phụ vào chiên. Chỉ là cách chế biến của họ hơi đặc biệt, trong lúc chiên còn phải liên tục đổ thêm dầu vào. Không biết cách làm như vậy đậu phụ có ngon không? Lúc này trong phòng, con gái út đã thức dậy. Mấy người đang thưởng thức đồ ăn vặt hôm nay. Có lẽ chưa ăn no, chúng còn liên tục liếm vụn đồ ăn còn sót lại trên tay. Thấy cảnh này, chắc hẳn nhiều người thuộc thế hệ 8X, 9X đều đã từng làm như vậy. Hồi nhỏ khi đi học ở nông thôn, thường là mấy người cùng ăn một gói mì ăn liền, thậm chí bột ớt bên trong cũng không bỏ sót. Sau hơn 10 phút, dì đã nấu xong bữa ăn. Ngoài đậu phụ, còn có một đĩa dưa muối nhỏ. So với thịt gà hôm qua, hôm nay đơn giản hơn nhiều. Tuy nhiên, đây lại là bữa tối của 6 người trong gia đình. Vẫn như trước, bánh nướng trở thành món ăn chính không thể thiếu. Dưới ánh đèn mờ ảo, cả gia đình quây quần bên nhau ăn bữa tối đơn giản. Không biết cảnh này nếu Tata nhìn thấy, anh ta sẽ cảm thấy thế nào? Vậy ngày mai Tata có quay về không? Chúng ta hãy cùng chờ xem nhé!